Xin mến chào quý khán thính giả đã đến với kênh Lúa Vàng. Trong chuyên mục đọc truyện đêm khuya đêm nay, chúng tôi xin gửi đến quý vị truyện ngắn Mẹ già báo mộng, câu chuyện cảm động lấy đi nước mắt của nhiều người. Xin chúc quý vị có thời gian nghe chuyện vui vẻ. Đừng quên bình luận và ấn đăng ký để ủng hộ kênh, chia sẻ để nhiều người cùng được thưởng thức những câu chuyện hay quý vị nhé. Còn bây giờ dưới diễn đọc của Thu Hà, xin mời quý vị chúng ta cùng thưởng thức. Tôi luôn tự hỏi rằng liệu một người mẹ đã khuất có thể tiếp tục bảo vệ và che chở cho con gái của mình hay không? Mẹ tôi mất ngay trước sinh nhật 18 tuổi của tôi 1 tháng. Cái chết của mẹ do bạo bệnh đến như một cơn lốc cuốn phăng mọi thứ, để lại trong tôi một nỗi trống trải vô tận. Chỉ có hai mẹ con sống nương tựa vào nhau vì bố đã rời bỏ chúng tôi khi tôi còn quá nhỏ để có thể nhớ rõ gương mặt của ông. Khi mẹ mất, tôi không biết mình sẽ sống ra sao. Cảm giác mất đi chỗ dựa duy nhất, niềm an ủi duy nhất trong cuộc đời khiến tôi gục ngã. Những ngày sau khi mẹ mất, tôi vẫn cảm nhận được sự hiện diện của bà qua những giấc mơ. Ngày đó mỗi đêm khi chìm vào giấc ngủ, tôi lại mơ thấy mẹ. Tôi thấy mẹ đứng ở ngoài cổng ngôi nhà cũ, mỉm cười hiền hậu và vẫy tay gọi tôi lại gần. Đó là những giấc mơ đầu tiên tôi có ngay sau khi mẹ qua đời. Có lần mẹ nói với tôi rằng: "Con gái, con phải mạnh mẽ lên, mẹ luôn ở đây mà." Khi tỉnh dậy, dù không thể nhớ những chi tiết rõ ràng, nhưng tôi luôn thấy trong lòng nhẹ nhõm hơn. Hình ảnh mẹ trong giấc mơ như một ngọn lửa sưởi ấm trái tim tôi trong những ngày tháng đau buồn nhất. Tôi nhớ rõ những ngày đầu tiên sau tang lễ của mẹ. Ngôi nhà nhỏ đơn sơ nằm nép mình trong hẻm sâu, giờ đây lạnh lẽo hơn bao giờ hết. Những tiếng côn trùng kêu rỉ rả giữa đêm khuya thanh vắng càng làm tăng thêm nỗi cô đơn trong tôi. Tôi không thể nào ngủ được. Mỗi lần nhắm mắt lại, nước mắt lại cứ trực trào ra. Nhưng rồi như một phép màu, mẹ tôi vẫn luôn trở về với tôi trong những giấc mơ. Cảm giác đó thật kỳ lạ, như thể mẹ chưa hề rời xa tôi vậy. 3 năm sau ngày mẹ mất, tôi bắt đầu cảm thấy bối rối với những quyết định trong cuộc sống của mình. Lúc ấy tôi đang đứng trước ngưỡng cửa của tình yêu đầu đời, nhưng lòng tôi lại đắn đo, không dám nhận lời yêu ai vì sợ rằng mình chưa sẵn sàng. Tôi đã thắp nén nhang lên bàn thờ mẹ và hỏi bà, mong rằng sẽ nhận được một dấu hiệu nào đó từ người mẹ đã mất. Và quả thật, đêm hôm ấy tôi mơ thấy mình mặc áo dài trắng đang bước vào lễ đường cùng với một người đàn ông. Tuy nhiên tôi không thể nhìn rõ gương mặt chú rể. Giấc mơ đó đã làm tôi suy nghĩ rất nhiều. Và thật kỳ lạ, 3 năm sau tôi cưới chồng tôi bây giờ thật. Chuyện trùng hợp đến mức kỳ lạ. Trước ngày ăn hỏi, tôi lại mơ thấy mẹ. Bà mặc áo dài đỏ đứng trong ngôi nhà cũ và gọi tôi về để trang điểm chuẩn bị làm cô dâu. Cũng chính tại ngôi nhà đó, nhà trai đã đến xin cưới đàng hoàng. Tôi tin rằng mẹ vẫn luôn dõi theo tôi, từng bước đi cho đến những khoảnh khắc quan trọng nhất trong cuộc đời tôi. Cuộc hôn nhân của tôi diễn ra tốt đẹp, nhưng không phải lúc nào cũng thuận buồm xuôi gió. Khi mang thai đứa con đầu tiên, tôi gặp phải rất nhiều khó khăn. Đứa bé không may đã bị lưu thai khi tôi mang thai được 6 tháng. Ngày đó tôi phải nhập viện và nằm đặt thuốc cả tuần mà không ra được. Những cơn đau liên tục giằng xé khiến tôi kiệt sức cả về thể chất lẫn tinh thần. Mỗi lần phải nghĩ đến việc mất đứa con đầu lòng, lòng tôi đau như cắt. Nhưng rồi một đêm tôi lại mơ thấy mẹ. Bà đứng bên cửa phòng bệnh khẽ mỉm cười và dặn tôi: "Con à, con viết gì đó vào giấy rồi cất vào túi áo. Nhớ chuẩn bị tinh thần đi, ngày mai đẻ đấy." Sáng hôm sau, những lời mẹ nói trong giấc mơ như một dấu hiệu kỳ diệu, và tôi bắt đầu đau đẻ thực sự. Quá trình sinh nở vô cùng gian khổ. Suốt một ngày trời, tôi đau đớn đến mức ngất xỉu, rồi tỉnh lại nhiều lần. Đến 10 rưỡi đêm, đứa bé mới ra đời. Tôi vẫn nhớ như in cảm giác đau đớn, trống rỗng khi mất đi đứa con đầu lòng. Sau khi ra viện, tôi trở về nhà với trái tim nặng trĩu.
Căn nhà giờ đây trở nên rộng lớn và im ắng đến đáng sợ. Thời gian trôi qua, tôi vẫn nhớ đến mẹ và đứa con đã mất. Có những đêm mẹ lại về trong giấc mơ, bà bế đứa bé và dỗ dành tôi. Con à, mọi chuyện sẽ ổn thôi, con không cô đơn đâu. Những lời an ủi của mẹ khiến lòng tôi bớt day dứt, và tôi cảm nhận được tình yêu thương vô bờ mà mẹ đã dành cho tôi, dù bà đã rời xa trần thế. Một lần tôi mơ thấy mẹ đang đứng trước cửa ngôi nhà cũ, tay bế theo một đứa bé gái khoảng 4-5 tuổi. Bé mặc một chiếc váy trắng, tóc cột hai bên, và tôi biết ngay đó là con gái mình, đứa con mà tôi đã mất. Mẹ tôi cười, đặt tay lên vai tôi và nói: Con yên tâm đi, con bé rất ngoan, con đừng lo lắng gì nữa. Mọi chuyện đã an bài rồi, con cần phải tiếp tục sống và yêu thương những gì mình đang có, con nhớ chưa? Giấc mơ ấy mang lại cho tôi một cảm giác thanh thản đến lạ, như thể mẹ đã đưa đứa con của tôi về với bà để chăm sóc, để tôi có thể tiếp tục cuộc sống mà không phải day dứt. Thời gian trôi đi, tôi dần dần chấp nhận được sự mất mát và cố gắng bước tiếp. Chồng tôi lúc ấy là một điểm tựa vững vàng. Dù anh không nói nhiều, nhưng sự hiện diện của anh luôn mang lại cho tôi cảm giác an toàn. Sau biến cố đó, tôi lại mang thai lần nữa. Nhưng cuộc đời không phải lúc nào cũng dễ dàng. Khi tôi mang thai đứa con thứ hai, gia đình tôi gặp khó khăn về tài chính. Mọi chuyện tưởng chừng như đổ vỡ khi chỉ còn vài tuần nữa là tôi sẽ sinh con, mà trong nhà chẳng có nổi một đồng để lo liệu. Tôi không biết phải làm sao, chỉ biết đặt niềm tin vào mẹ. Tôi thắp nén nhang lên bàn thờ mẹ, cầu xin bà phù hộ cho gia đình tôi vượt qua khó khăn giai đoạn này. Đêm đó tôi lại mơ thấy mẹ. Bà vẫn vậy, dịu dàng và cẩn thận như mọi khi. Mẹ nói: Con yên tâm đi, mọi chuyện rồi sẽ ổn thôi mà. Sáng hôm sau, như một phép màu, bác cả tôi gọi điện báo rằng bác vừa bán được mảnh đất và muốn chia cho các anh chị em tôi một ít. Tôi vẫn còn nhớ như in giọng bác khi nói: Phần này là của mẹ con, nhưng mẹ con mất rồi nên bác đưa cho con. Cầm số tiền trong tay, nước mắt tôi cứ thế tuôn rơi. Tôi biết rằng đó là mẹ. Một lần nữa đã âm thầm giúp đỡ tôi vượt qua khó khăn. Nhờ số tiền ấy, tôi có thể chuẩn bị mọi thứ cho lần sinh nở. Ngày tôi sinh con, trời mưa lất phất, những cơn gió lạnh cuối đông khiến không khí trở nên tĩnh mịch. Tôi nằm trên giường bệnh, mắt nhắm nghiền. Nhưng trong tâm trí, tôi vẫn cảm nhận được sự hiện diện của mẹ. Lần này ca sinh nở diễn ra thuận lợi hơn nhiều so với lần đầu. Con trai tôi ra đời khỏe mạnh, tiếng khóc của con vang lên giữa không gian tĩnh lặng của bệnh viện, mang lại cho tôi niềm hạnh phúc vỡ òa. Lúc ấy tôi biết mẹ đã ở bên tôi, đã che chở cho tôi suốt cả quãng thời gian mang thai đầy thử thách. Sau khi con thứ hai chào đời, vợ chồng tôi bắt đầu lên kế hoạch xây nhà. Đó là một ngôi nhà nho nhỏ, nhưng đủ để chúng tôi cảm thấy an yên. Trước ngày động thổ, tôi lại mơ thấy mẹ. Bà về đứng trước cửa nhà cũ, mặc chiếc áo dài xanh giản dị. Mẹ cẩn thận dặn dò: Khi đào móng phải sâu bao nhiêu, dùng loại sắt gì. Tôi tỉnh dậy lòng đầy cảm xúc, vừa nhớ mẹ, vừa cảm thấy biết ơn sự quan tâm của bà, ngay cả khi bà đã không còn nữa. Trong suốt 4 tháng xây nhà, trời luôn thuận hòa, không có cơn bão nào, cũng không có biến cố gì. Ngôi nhà của chúng tôi được xây xong trong sự an lành, và từ đó kinh tế gia đình cũng dần ổn định hơn. Sau khi ngôi nhà hoàn thành, những giấc mơ về mẹ cũng trở nên thưa dần. Có lẽ mẹ biết rằng tôi đã đủ mạnh mẽ để có thể tự đối mặt với những khó khăn trong cuộc sống. Dù vậy, tôi vẫn luôn cảm thấy rằng mẹ luôn theo dõi, bảo vệ tôi từ xa. Và rồi gần đây nhất, vào tháng 4 năm ngoái, tôi lại mơ thấy mẹ. Lần này giấc mơ khác hơn so với những lần trước. Mẹ không cười, gương mặt bà trông có vẻ lo lắng,
Bà bảo rằng gia đình tôi sắp phải gặp một hạn lớn và ông bà tổ tiên đã cố gắng xin cho chúng tôi nhưng cũng không được. Bà dặn rằng con phải ra đình đùa để nhờ các quan phù hộ. Tôi tỉnh dậy với nỗi lo lắng trong lòng, không ngừng suy nghĩ về lời dặn của mẹ. Thật không ngờ trong năm đó tôi phải nhập viện cấp cứu 2 lần. Lần đầu là do một cơn đau bụng dữ dội khiến tôi suýt ngất xỉu, và lần thứ hai do một căn bệnh mà tôi không thể ngờ tới. Tuy nhiên may mắn thay mọi chuyện đều kết thúc tốt đẹp. Nhờ vào lời dặn của mẹ, tôi đã ra đình chùa để xin lễ, và dù có mất mát về tài chính nhưng sức khỏe của tôi nhanh chóng hồi phục. Khi con trai tôi dần lớn, những trách nhiệm và lo toan trong cuộc sống cũng ngày một nhiều hơn. Tôi luôn cố gắng dành tất cả những gì tốt đẹp nhất cho con, bởi tôi hiểu rằng dù không có mẹ bên cạnh, tôi vẫn phải làm tròn bổn phận của một người mẹ như cách mà mẹ tôi đã từng làm. Có những buổi tối, sau khi con cái đã ngủ say, tôi ngồi lặng lẽ trong phòng khách, ánh đèn ngủ mờ ảo chiếu lên khung hình của mẹ trên bàn thờ. Tôi tự hỏi liệu mình đã làm đủ tốt hay chưa? Liệu mẹ có hài lòng với những gì tôi đã đạt được? Những lúc như thế, tôi thường thấy mẹ trở về trong giấc mơ, nhẹ nhàng và dịu dàng. Mẹ nói rằng con đã làm rất tốt rồi, mẹ rất tự hào về con. Nhưng cuộc sống không chỉ có những niềm vui nhỏ nhặt. Tôi vẫn nhớ mãi lần gia đình tôi gặp phải khó khăn. Đó là lúc con trai thứ hai của tôi nhập viện vì bị sốt cao liên tục, không rõ nguyên nhân. Khi ấy tôi và chồng lo lắng đến mức không ăn không ngủ. Mỗi ngày nhìn con nằm trên giường bệnh, tôi như thấy cả bầu trời sụp đổ. Bác sĩ bảo rằng con cần phải trải qua một cuộc phẫu thuật gấp để tránh biến chứng. Lúc đó tôi gần như sụp đổ hoàn toàn. Tôi chỉ biết bấu víu vào hình ảnh của mẹ, thắp nhang cầu xin bà hãy bảo vệ con trai. Đêm hôm đó tôi lại mơ thấy mẹ. Mẹ đứng ngay đầu giường bệnh của con tôi, dịu dàng nhìn nó rồi quay sang tôi, bà khẽ nói: "Con yên tâm, mẹ ở đây rồi, mọi chuyện rồi sẽ ổn thôi." Giấc mơ ấy đã mang đến cho tôi một niềm tin mạnh mẽ. Dù khi tỉnh dậy tôi vẫn rất lo lắng và sợ hãi. Cuối cùng sau ca phẫu thuật căng thẳng kéo dài nhiều giờ, con trai tôi đã trải qua nguy kịch và dần dần hồi phục. Tôi biết rằng một lần nữa mẹ đã ở bên để giúp tôi vượt qua giông tố. Mỗi khi đối mặt với khó khăn, tôi luôn nhớ đến những lời mẹ đã từng nói: "Cuộc đời không phải lúc nào cũng dễ dàng. Hãy yêu thương và trân trọng những gì mình đã có, con sẽ tìm thấy niềm vui." Năm tháng cứ trôi qua và con trai tôi ngày một lớn hơn, khỏe mạnh và tinh nghịch như mọi đứa trẻ khác. Tôi và chồng tôi giờ đây có thể yên tâm hơn về cuộc sống vì các con đều khỏe mạnh, ngoan ngoãn. Một ngày nọ khi tôi đang chuẩn bị bữa cơm tối, con trai lớn của tôi đột ngột chạy vào bếp, kéo tay tôi và hỏi: "Mẹ ơi, mẹ, bà ngoại là người như thế nào hả mẹ?" Tôi ngừng tay nhìn vào đôi mắt ngây thơ của con và mỉm cười. Tôi biết đã đến lúc kể cho con nghe về bà ngoại, người phụ nữ tuyệt vời đã dành trọn cả đời mình cho gia đình, cho tình yêu thương vô bờ bến. Tôi kể cho con nghe những ngày tháng khi tôi còn nhỏ, mẹ đã chăm sóc và dạy dỗ tôi như thế nào. Tôi kể về những khó khăn mà mẹ đã trải qua, về tình yêu thương mà bà đã dành cho tôi, và cả về những lần mẹ xuất hiện trong mơ để giúp tôi vượt qua những khoảnh khắc khó khăn nhất. Con trai tôi chăm chú lắng nghe, đôi mắt sáng rực như thể đang cố gắng hình dung ra hình ảnh của bà ngoại trong tâm trí. Khi tôi kết thúc câu chuyện, con khẽ nói: "Mẹ ơi, mẹ, con cũng muốn gặp bà ngoại." Tôi khẽ vuốt tóc con, ôm con vào lòng và nói: "Con à, bà ngoại không còn ở đây nữa, nhưng bà vẫn luôn dõi theo con, luôn ở bên con và gia đình mình con ạ." Con trai gật đầu và tôi cảm nhận được một sự kết nối vô hình giữa thế hệ này với thế hệ kia, giữa quá khứ và hiện tại, nhờ vào tình yêu thương của mẹ.
Mỗi khi cảm thấy yếu đuối hay mệt mỏi, tôi lại nghĩ đến mẹ, đến những lời khuyên và sự hiện diện của bà trong những giấc mơ. Chính điều đó đã giúp tôi vững tin và tiếp tục bước đi trên con đường của mình, dù đôi lúc cũng gặp đầy chông gai. Giờ đây đã hơn 16 năm kể từ ngày mẹ mất, tôi đã có một gia đình hạnh phúc, có 2 con, các con đều khỏe mạnh ngoan ngoãn. Một cuộc sống dù không dư dả nhưng luôn tràn đầy tình yêu thương. Những giấc mơ về mẹ ngày càng ít xuất hiện, nhưng tôi biết rằng bà vẫn luôn ở đâu đó theo dõi từng bước đi của tôi và gia đình. Mỗi lần nhớ mẹ, tôi chỉ cần nhắm mắt lại và hình ảnh của bà với nụ cười hiền hậu, ánh mắt ấm áp lại hiện về trong tâm trí tôi. Và dù kiếp này không thể báo đáp công ơn của mẹ, nhưng tôi tin rằng ở một nơi nào đó, bà đang mỉm cười và tự hào về những gì tôi đã làm, về gia đình nhỏ mà tôi đã xây dựng. Mỗi khi nhìn lên bàn thờ mẹ, lòng tôi tràn đầy lòng biết ơn. Nhờ có mẹ, tôi đã vượt qua biết bao giông tố của cuộc đời để đón nhận những điều tốt đẹp. Và tôi luôn nguyện rằng nếu có kiếp sau, tôi vẫn sẽ được làm con của mẹ để có thể báo đáp ân tình mà mẹ đã dành cho tôi trong suốt cuộc đời này. Tôi hy vọng rằng câu chuyện này sẽ là một lời nhắc nhở cho tất cả những ai đang còn cha mẹ. Hãy biết trân trọng và yêu thương khi còn có thể. Và với những ai không may mắn như tôi, hãy luôn tin rằng cha mẹ vẫn luôn dõi theo ta, cho dù họ ở cách xa hay gần gũi. Cảm giác an yên và hạnh phúc, đó chính là món quà quý giá nhất mà cha mẹ đã để lại cho ta trong cuộc đời này. Nếu bạn đã từng gặp những giấc mơ hay những chuyện tương tự như vậy, hãy đừng ngần ngại chia sẻ câu chuyện của mình tới Lúa Vàng cũng như khán giả cùng được biết nhé. Và sau đây Lúa Vàng xin mời quý vị cùng thưởng thức chùm truyện ngắn hay nhất về mẹ. Xin mời quý vị chúng ta cùng theo dõi. Mỗi khi nhắc về mẹ, chắc hẳn trong lòng mỗi người không ai không xao xuyến, bồi hồi. Bởi mẹ chính là người đã nuôi ta khôn lớn từng ngày, vượt qua bao gian lao vất vả, khó khăn của cuộc đời. Trong chương trình đọc truyện đêm khuya đêm nay, chúng tôi xin gửi đến quý vị tuyển tập 5 truyện ngắn cực hay về tình mẹ. Những câu chuyện thật nhân văn, cảm động, đưa bạn vào giấc ngủ ngọt lành, êm ái. Và sau đây dưới diễn đọc của Thu Hà, xin mời quý vị chúng ta cùng thưởng thức. Câu chuyện số 1 có tựa đề Cuộc đời mẹ tôi. Mẹ tôi là một người đàn bà có đôi mắt u buồn. Năm tôi 13 tuổi và một đêm trời tối đen như mực, mẹ rời nhà ra đi theo một người đàn ông khác. Một đêm không trăng không sao tháng 7, tôi lén dậy lay gọi mẹ, gói ghém cho mẹ 3 bộ quần áo và chiếc tay nải. Tôi hất tay mẹ ra khi mẹ ôm lấy vai tôi mà khóc. Tôi cầm tay mẹ kéo ra cửa, đá chân vào mõm con mực cho nó khỏi hực lên, dẫn mẹ lách qua cổng rồi đi dần ra phía bờ sông. Nơi ấy trên con thuyền nan có một người đàn ông yêu thương mẹ đang ngóng chờ mẹ. Trong ánh sáng mờ mờ hắt lên từ phía mặt nước trên sông, tôi thấy mẹ đứng lặng nhìn tôi trong bóng tối. Bất giác mẹ quay đi co chân chạy thật nhanh về phía chiếc thuyền nan. Lúc này tôi mới bắt đầu thấy đau, thấy thương và thấy nhớ mẹ vô vàn. Tôi chạy tới ôm mẹ từ phía sau lưng. Tôi nghẹn ngào cất giọng: "Mẹ ơi!" Rồi lại nín thinh. Tôi cố sức hít hà vào tận sâu lồng ngực mình mùi hương của mẹ. Bắt đầu từ bây giờ tôi phải xa mẹ. Biết bao giờ tôi mới có thể gặp lại mẹ đây. Rồi tôi buông tay dứt khoát, đẩy mẹ về phía trước, còn mình thì quay ngắt lại phía sau. 13 tuổi, một thằng bé buông tay để mẹ mình đi tìm hạnh phúc mới. Cha tôi hy sinh khi tôi còn nằm trong bụng mẹ. Tôi lớn lên trong sự thiếu vắng tình thương của cha. Cả tuổi thơ tôi chỉ có nỗi tủi cực, nhọc nhằn của mẹ. Bà nội tôi mất sớm khi vừa hạ sinh được cha tôi.
Ông nội tôi lấy vợ hai liền sau đó. Bà vợ hai này có với ông 4 người con. Người làng bảo mẹ tôi như cái gai trong mắt bà, bởi vì bà sợ gia tài của cải sau này phải chia cho mẹ con tôi. Mẹ tôi chăm chỉ làm lụng, vừa chịu đựng. Nhà tôi có mấy mẫu ruộng, thế là tất cả đổ lên vai mẹ tôi. Tháng 6 nắng như đổ lửa, mẹ phải úp mặt xuống ruộng cấy lúa từ sáng đến tối muộn mới được về nhà. Cứ tới mùa màng, mẹ lại héo hắt vì làm lụng quá sức. Những lúc nông nhàn mẹ cũng làm, hết cất vó tôm lại gánh phân trèo ngược lên núi bón sắn tàu. Bà nội hai của tôi luôn biết cách bới việc cho mẹ làm. Bà tôi nói lời cứ rin rít qua kẽ răng: 1 điều con, 2 điều con, ngọt nhạt nhưng thâm sâu. Ai cũng biết bà ác với mẹ con tôi vô cùng. Làng tôi nằm cạnh con sông Trịnh hiền hòa. Người trong làng đàn ông chỉ biết kéo lưới đi rìu, đàn bà chỉ biết đơm tôm bắt cá. Những đêm trời không trăng không sao, học bài xong tôi thường cầm đèn báo bão theo mẹ lên chiếc thuyền nan thả lờ bắt tôm hoặc cất vó tép. Những đứa trẻ thiếu vắng cha thường hay muốn làm thân với một người đàn ông nào đó. Bên sông quê tôi có một con thuyền nan ngụ cư. Đó vừa là thuyền đánh cá, vừa là nhà của bác hai, một người thương binh. Ngày đầu người mãi, trên mạn hòa bình, bác cụt một tay về quê thì gia đình ly tán hết. Buồn tình cứ trôi nổi trên những con sông và neo đậu ở bến sông này. Buổi chiều tan học, tôi thường cùng lũ trẻ trong làng ra sông tắm, khi thì leo lên thuyền bác để xem bác vá lưới, khi thì nghe bác thổi kèn harmonica, cái bài gì đó về nước Nga mà bác bảo xa xôi lắm. Mẹ tôi vẫn thế, vất vả lam lũ suốt ngày. Nhà ông bà tôi một lũ các cô các chú, nhưng ai cũng ỷ lại, cũng khi dễ mẹ phận quá bụa. Đến bữa cơm, họ thường nhường mẹ tôi ngồi đầu nồi. Toàn người ăn trẻ như tằm ăn dỗi. Cây đũa cà vừa hạ xuống thì cái bát khác đã chìa ra cho mẹ xới. Mẹ chẳng còn mấy thời gian để mà ăn cơm. Đã thế ở nhà tôi, con dâu không thể ngồi ăn sau bố mẹ chồng, nên bữa nào mẹ tôi cũng đói. Tôi thương mẹ, những điều ấm ức cho mẹ tôi chẳng thể nói với ai ngoại bác hai. Bác thường vỗ về an ủi tôi, nói láng sang những câu chuyện khác để tôi vui. Rồi thi thoảng những đêm trăng mẹ tôi cất vó tép hoặc đơm tôm, bác ghé thuyền cạnh nhà tôi, lúc sẽ cho mớ tôm vừa đơm, bữa thì vài củ khoai lủi, mớ bánh đúc. Ban đầu mẹ tôi cũng ngỡ ngàng và lặng thinh nhìn tôi đón nhận, bởi bác bảo cho tôi. Nhưng chỉ vài lần sau đó mẹ tôi chối phắt. Mẹ nói bác cũng vất vả kiếm cơm, lại còn là thương binh, không có lý do gì mẹ tôi khỏe mạnh mà cứ nhận của bác mãi. Bác và tôi nói thế nào mẹ cũng nhất định không nghe. Mẹ tôi cương quyết nói bác tránh xa thuyền của mẹ con tôi ra, kẻo hàng xóm dị nghị. Mãi sau này khi tôi trưởng thành, 18 đôi mươi, khi biết cồn cào vì thương nhớ một cô gái, tôi mới đủ hiểu ánh mắt đau đáu của bác hai mỗi khi nhìn mẹ tôi giặt giũ bên sông. Bác chẳng lại gần thuyền mẹ tôi nữa, nhưng lần nào tôi lên thuyền là bác hỏi han đủ chuyện, rồi nén tiếng thở dài. Ở đời nhân hậu thì sinh ra họ đã nhân hậu, dù có bất cứ hoàn cảnh nào, họ cũng chẳng làm người khác bị tổn thương. Nhưng cũng có người trong lòng họ luôn chất chứa muôn vàn tị hiềm và ác độc. Cho dù sự độc ác với người khác, với họ chẳng nhằm mục đích gì, thì họ vẫn cứ độc ác, thế thôi. Cuộc đời mẹ tôi mấy năm nay lúc nào cũng quần quật, ăn uống kham khổ, nên gầy khô như que củi. Đêm đêm tôi thường nghe tiếng mẹ trằn trọc thở dài. Tôi biết là mẹ đói. Có những buổi chiều nấu cơm, tôi thường lấy mấy củ khoai trong tro nóng, nhưng chỉ vài lần bà nội tôi biết được, và thế là bà cấm. Bà bóng gió với mẹ tôi rằng năm nay nhà phải trả nợ hợp tác số lợn hơi cân cho nhà nước năm ngoái.
thóc thì vơi, khoai thì lại chẳng còn mấy để mà chăn nuôi. Mẹ tôi nghe vậy hiểu ý ngay, và thế là mẹ tôi cấm tôi lùi khoai vào buổi tối. Tháng ngày cứ trôi qua trong cái héo hắt và lam lũ của mẹ. Bà ngoại tôi là người mộ đạo, cũng có vài người họ đằng ngoại khuyên bà đón mẹ về, nhưng bà nhất định không chịu. Bà bảo rằng Chúa có cái lý của người, đàn bà lấy chồng thì phải thờ chồng, sống làm dâu, chết làm ma nhà chồng, chứ không ngại khổ, ngại khó mà thoái thác. Càng ngày bà nội tôi càng quá đáng. Một lần giữa tháng 6 trời nắng như đổ lửa, mẹ tôi cấy được nửa vụ thì lăn ra ngất đi giữa đồng vì cảm nắng. Người ta khiêng mẹ tôi lên cái chòi giữa đồng. Làng xóm nhắn về để người nhà ra dẫn mẹ tôi về, nhưng ông bà nội và các cô chú không một ai ra. Bữa ấy trời chiều nổi cơn giông, sẩm tối tôi đi chăn bò về mới biết tin. Tôi chạy ra đồng thì mẹ vẫn nằm một mình thiêm thiếp, người nóng như hòn than vì cảm ứng, lại gặp cơn mưa giông. Lần ấy mẹ tôi ốm cả tháng trời, mẹ không thể nhấc người nổi, làm nổi việc gì. Tôi thương mẹ, mặc bà nội cạnh khóe, tôi vẫn cứ đem cơm cho mẹ rồi đỡ mẹ dậy ăn. Lần nào mẹ ăn cơm nước mắt cũng tuôn rơi. Thế rồi một buổi chiều khi chăn trâu về đến đầu xóm, bác hàng xóm chạy ngay lại rằng lấy dây trâu của tôi, bảo về nhà nhanh không bà nội đánh mẹ tôi chết rồi. Trời ơi, mẹ tôi xanh xao như tàu lá héo, đầu tóc rũ rượi, nói không ra câu, bị bà tôi lôi dậy khỏi giường. Quần áo chăn màn của hai mẹ con tôi bị quăng ra tận đầu ngõ. Bà tôi vừa gào thét vừa chửi bới rằng mẹ tôi giả vờ đau ốm, lợi dụng lúc bà và cả nhà quần quật ngoài đồng để lục lọi, ăn cắp đôi khuyên tai vàng. Tôi hét lên khi bà ta lôi mẹ tôi đuổi đi. Tôi chạy lại rằng lấy tay bà ta cắn mạnh. Tôi gào lên gọi ông nội, gọi bố, khiến hàng xóm láng giềng xúm lại. Lúc ấy ông nội tôi mới quát bà vợ, lại thấy hàng xóm phản đối nên bà ta hậm hực bỏ vào nhà. Bà ta vừa chửi vừa nói vọng ra cấm không cho mẹ con tôi ở cái buồng trên gian nhà lớn. Mấy bà hàng xóm thương tình chạy tới vực mẹ tôi dậy, rồi thì nhặt nhạnh vơ đùm manh chiếu chăn, dọn hộ mẹ con tôi vào ở tạm trong gia trái ẩm thấp, bỏ trống sát bên cạnh chuồng trâu. Chiều hôm ấy, bác Hai gặp tôi trên đường đi học về. Bác kéo tôi ra thuyền rồi đưa cho tôi chai mật ong rừng, hộp sữa và ít thuốc, bảo về đưa cho mẹ tôi uống. Thời gian sau mẹ tôi khỏi ốm. Cuộc đời mẹ lại vào quỹ đạo tiếp tục lam lũ cật lực đêm ngày. Hàng xóm có người nói rằng chắc mẹ tôi cố sống chết bám lấy nhà nội để sau này tôi được phần đất hương hỏa, vì bố tôi là con trai trưởng. Tôi đã khóc rất lâu trên thuyền của bác Hai. Tôi nói rằng tôi thương mẹ, nhất định mẹ không phải vì tôi, vì đất cát mà phải cơ cực thế này. Rồi tôi thưa với bác Hai rằng cháu biết bác cũng rất thương mẹ cháu, sao bác không đưa mẹ cháu đi? Cháu không muốn mẹ cháu làm lụng nhịn đói nhịn khát để rồi lại chết ốm. Nhiều đêm mưa gió, trong cái nhà lạnh cạnh chuồng trâu, cả hai mẹ con tôi đều không ngủ được vì lạnh. Tôi ôm chặt lấy mẹ mà bảo rằng mẹ hãy đi, lấy chồng và sống cuộc đời của mẹ cho thật tử tế. Đây mới là cách mẹ thực sự thương con. Nếu mẹ cứ sống đoạn đày thế này, chẳng may ốm rồi chết, thì tôi sẽ đau khổ suốt phần đời còn lại. Lúc đầu mẹ tôi gạt phắt đi. Lắm hôm tôi nói mẹ còn giận tát vào mông tôi. Nhưng rồi những đêm cất vó tép, thả lờ tôm, tôi rủ bác Hai sang chèo thuyền hộ. Mẹ tôi dần dần im lặng nghe tôi nói, rồi người ôm chặt tôi vào lòng khóc nức nở. Năm 13 tuổi, tôi rời xa mẹ như thế. Mẹ tôi đi được 2 tháng sau thì bác Hai quay lại gặp tôi ở cổng trường. Bác dẫn tôi đi gặp mẹ. Mẹ tôi béo hẳn lên, trắng da, và mắt mẹ không còn nhìn xuống nữa. Mẹ ôm chầm lấy tôi, khóc cười. Sau này mẹ tôi bận sinh em bé nên không còn thường xuyên về thăm tôi nữa.
Nhưng bố hai, sau lần gặp đầu tiên ấy, tôi đã gọi bác hai là bố luôn, thì hay về gặp tôi. Lần nào bố cũng mua cái này, cái kia cho tôi, hoặc dúi vào tay cho tôi 30 bạc. Tôi phải kiên quyết từ chối và nói rằng bố hãy để đấy để lo tiền cho mẹ và các em. Mẹ con nhất định phải sống vui vẻ, đó mới là điều con mong mỏi nhất. Từ lúc mẹ tôi đi, nhìn cái mặt ngang ngạnh, đôi mắt lì lợm của tôi, bà nội cũng nhờn. Bà ấy chắc vẫn nhớ nhát cắn nhớ đời ngày hôm ấy. Tôi dữ dằn và ác hơn chó dại. Tôi vẫn đùa với các cô các chú tôi như thế, để chặn mọi manh nha ác độc với tôi. Chăn trâu, cắt cỏ, thổi cơm, đánh cá là công việc sau giờ học của tôi. Mẹ tôi đi rồi, tôi là thằng con trai đầu nên tôi chẳng vạ vật được. Thế rồi, qua những năm tháng tuổi thơ cơ cực, ngày tôi vào đại học xây dựng, cả mẹ và bố hai đều lên Hà Nội gặp tôi. Hai người cho tôi đóng những đồng tiền đầu tiên để nhập học. Rồi tháng năm cứ thế qua đi, tôi vừa làm vừa học. Cộng thêm với sự hỗ trợ từ hai người, nên tôi cũng đã tốt nghiệp ra trường. Sau này tôi làm cho một tập đoàn lớn về xây dựng. Tôi lấy vợ, mua nhà, sinh con. Bố mẹ vẫn là chỗ dựa lớn nhất, tin cậy nhất của tôi sau chừng ấy năm. Lâu lắm rồi, tôi lại mới có dịp quay trở về quê, bên dòng sông Trịnh hiền hòa và bé nhỏ. Ông bà của tôi đã khuất núi từ lâu rồi. Mộ cha tôi cũng đã được tìm thấy, nằm ở một đồi cát quanh năm nắng gió ở Quảng Trị. Cha tôi bây giờ cũng đã được về nằm ở nghĩa trang liệt sĩ huyện nhà. Mấy mươi năm cha tôi mới trở về trong hình hài nắm đất. Chắc cha cũng chẳng biết được những cơ cực của mẹ con tôi. Mà thôi, cha không nên biết, để đỡ đau khổ cũng được. Cuộc sống này bắt buộc phải có những khổ đau, những ấm ức, những bất công, để con người ta quật cường mà tiến lên phía trước. Câu chuyện số 2. Mẹ chồng hiền hậu. Bà Diên trở giấc giữa đêm khi nghe tiếng cu muỗng ọ ẹ. Phía đằng xa ì ầm liên hồi, lúc mau lúc thưa tiếng sấm. Cóc nhái, ếnh ương thi nhau ẻng ẹc, kêu lộ ra bên ngoài bờ ao góc chuông, họa theo thành tiếng bè tiếng giàn, có phường có hội giữa đêm nghe rát rạt. Tiếng Liên, con dâu bà chẹp miệng từ trong buồng, rồi gắt khẽ khi cô muốn khóc ré lên. Điếc cả tai, thế này thì làm sao mà ngủ được chứ? Bà Diên tỉnh hẳn, lò dò xuống giường, xỏ chân vào đôi dép nhựa, loẹt quẹt lần đi vào buồng trong. Con để U đỡ cháu cho nào. Liên cho con bú xong, không đặt vào tay mẹ chồng khi bà đưa tay ra đỡ, mà đặt con xuống giường rồi nằm quay mặt vào trong, như kiểu giàn dỗi, mặc kệ bà Diên tự bổng cu muỗng lên. Bế cháu về giường mình, vỗ vỗ nựng nựng, cất giọng ẩu ơ. Lũy tre, bụi cỏ, cánh cỏ theo nhau về theo lời ru của bà. Đong đưa đi qua thời con gái mỏng mày hay hạt, đi qua thời một mình làm mẹ đơn thân, nuôi đứa con trai độc nhất khôn lớn trưởng thành khi chẳng may chồng mất sớm. Lúa mẩy hạt vàng ươm, quả ngọt chĩu trên đôi tay chai sần, nương theo dáng lưng còng mà chắc chiu thành ngọt lành thơm mát. Ngày Liên về làm con dâu bà, vui một, bà buồn hai. Bà Diên vui vì con trai đã thành gia thất, vui vì có cháu ẵm bồng. Bà buồn vì cô con dâu phố thị, cái ghế trước khi ngồi cũng rút khăn ra lau, cái bát trước khi ăn cũng cho vào nồi luộc, cái đũa không dùng chung mà tự mang theo từ ngoài thành phố về, loại đũa dùng một lần ăn xong là vứt bỏ. Thương con trai nên bà nín. Cuối tuần nào trước khi các con về, bà cũng lọ mọ dọn dẹp nhà cửa, lau chùi từng cái nồi, cái chén, giặt giũ chăn màn cho thơm tho sạch sẽ, để khỏi phải thấy con dâu nhíu mày nhăn chán, mũi hin hít như con vẹn đánh hơi lạ lẫm mỗi lần bước chân vào nhà. Môn đăng hộ đối gì bà không biết, nhưng bà chỉ cần thấy con trai bà vui là bà đã hài lòng lắm rồi. Cả cuộc đời bà
còn cho nó được, huống gì chịu nhịn tính khí của con dâu một chút cũng chẳng sao. Cứ nhìn cô Mũn toét miệng cười khi bà gọi hỏi, nhìn nó vén cái môi trên cong lên gẫu chuyện, chân tay khua khoắng liên hồi là bà vui lắm. Liễn tỏ vẻ coi thường mẹ chồng ra mặt. Cô trả vốn con nhà này nọ, có mỗi một mình thuộc dòng tiểu thư Cảnh Quất, tự cho mình là học cao hiểu rộng, bao trai phố không yêu, lại chết mê chết mệt anh con trai xuất thân từ gốc dạ lỗ cua. Liên nghĩ thôi thì được mặt nọ mặt kia, mẹ chồng cũng chẳng sống cùng, năm thì 10 họa mới phải chạm mặt nhau nên chắc cũng không sao. Ai ngờ cưới nhau xong, tuần nào cũng thành nếp, trừ khi đi đâu xa có công việc, còn không thì cứ chiều thứ bảy là chồng Liên đều muốn về quê với mẹ. Liên bắt buộc phải chiều theo ý chồng. Cô nhìn cách anh gù lưng xuống ôm mẹ từ phía sau, dụi mặt vào lưng áo. Nhìn cách anh ngồi vụng về vấn tóc cho mẹ mà thấy khó chịu trong lòng. Bữa ăn miếng ngon anh gắp cho mẹ trước, Liên sau cũng làm cô ấm ức. Tệ nhất là đồ ăn thức uống. Cô ở nhà đã phải bỏ công ra nấu nướng kể từ hồi lấy anh. Vậy mà đụng đũa cái gì anh chê cái đấy. Về nhà với mẹ, đồ ăn gì lấy từ cái nồi nhôm đen kịt từ thành xuống đáy nồi, vẫn ám cả mùi khói rơm, mà anh cũng nắc nỏm khen ngon. Ăn hết cả phần cơm của người khác, thậm chí còn dảy thứ nước mắm cái hôi mù vào đáy nồi gang, cạo cháy xoèn xoẹt, bốc bải ngon lành. Sinh cu Mũn được đầy tháng, anh đưa hai mẹ con về quê cho bà Diên chăm bẵm để anh đi công tác xa. Mẹ đẻ Liên cũng phát oải vì chăm con gái hết độ nọ thức kia bồi bổ, mà cô cứ giặt dẹo mãi. Ăn cũng không thấy ngon miệng. Cô phát buồn nôn khi ngày nào cũng chân giò hầm đu đủ, thịt nạc, thịt gà kho gừng, ăn đau hết cả răng, hay gà tần, chim hầm, nhìn đã thấy ớn. Thành thử sữa mỗi ngày một ít, cô Mũn lại háu ăn. Ăn sữa ngoài pha không kịp là cô cậu la toáng lên ngay, thậm chí là hờn đỏ mặt tía tai không sao dỗ được. Về với mẹ chồng, cơm nấu nổi gang, cũng thịt nạc thăn như ở phố, mà bà Diên làm sao cho nó mềm lại, thơm thơm mùi lá gừng dịu dịu. Canh rau ngót nấu với lạc non dã dập, ăn vừa bùi vừa ngậy. Trứng gà con so dầm mắm, ăn lòng đỏ thơm phức, không bị tanh cái mồm bà đẻ ăn thun thút cả tô cơm vật. Đêm con khóc quấy, đã có bà Diên ôm nựng, Liên cứ việc ngủ nằm đến sáng. Ăn thế, ngủ thế nên cô lại sức, sữa về căng nhưng nhức hai đầu vú. Cô Mũn no nê phỉnh phao tròn trịa. Bà Diên cứ mặc kệ con dâu phủi ghế, kệ con dâu tráng bát nước sôi, giặt đồ riêng bằng cả máy giặt con trai bà mua để trong cái nhà tắm mới xây. Bà ý tứ rửa tay chân, thay quần áo mới trước khi bế cháu. Vì có lần Liên bóng gió với mấy bà hàng xóm sang chơi, sờ tay nắn chân cô Mũn. Các bà vừa đi làm đồng về, đừng sờ cháu, nó dặm bụi rơm bụi thóc ạ. Bà mua đồ ăn thức uống, món gì định làm cũng kể ca nói chuyện với cô Mũn, làm như Mũn lớn lắm. Bà nói gì sẽ biết cách làm theo ngay ấy. Ví như đêm hôm qua trời dọa mưa, sáng nãy bà ra chợ mua được mẻ bống của bà Mại vừa đi đánh dặm về. 10 con thì cả 10 con vẫn cong mình quấy trong giỏ. Bà bảo Mũn này nha, cá bống Mũn này đang tức để chợ mưa dạo này, bụng con nào cũng đầy trứng đấy nha. Mũn có biết cá bống vùng nào nhiều nhất không? Hải Phòng quê mình đây nha. Chả là vùng nước lợ nên bống nhiều lắm Mũn nha. Cá bống Mũn này bà rửa sạch, nhặt bẩn, ướp muối để hẳn 2 canh giờ cho cá cứng, rồi lá gừng lót đáy nồi, thêm chay thêm ớt, kho nọ trên bếp, rồi ủ chấu hun Mũn nhé. Mũn biết sao phải ướp lâu không? Tôm sống bống chết Mũn nhá. Cá bống phải cứng kho mới đanh thịt, Mũn rõ chưa? Mũn chả biết có hiểu gì không, thấy bà nói chuyện thì mắt tít lại, tay khua chân đạp, miệng cứ liên hồi.
Trong khi đấy thì Liên đang ngồi gấp quần áo cho con trong buồng. Cô lắng nghe hết tất cả những lời bà Diên nói, nhủ thầm trong đầu. À, thì ra là cái thứ cá bé tí din mà chồng mình thích ăn là bống muỗng. Cách làm cũng chả khó mấy nhỉ. Rồi cô háo hức thầm chờ đến bữa cơm trưa, chờ bà Diên bê riêng mâm cơm vào buồng cho mình, chờ bóng mẹ chồng khuất qua cái cửa ngang là thỏ đũa gắp cá bống muỗng kho đưa lên miệng. Chao ôi, con cá bé xíu mà ngậy mà bùi, mà thơm mùi lá gừng, đá chút cay nhẹ nhẹ, cõng chút chua ngọt của chay đưa cơm thun thút. Ở nhà bố mẹ cô làm gì ai nấu món này, toàn thịt tảng cá to, nhìn đã thấy ngán, nói gì đến ăn. Thêm nữa ai cũng bận nên ăn ngoài hàng là chính. Bếp năm đỏ lửa được mấy lần vào ngày Tết khi chả có hàng quán nào người ta bán. Liên mỗi ngày mỗi quen đồ ăn mẹ chồng nấu. Cô lầm nhầm lại cách chế biến nấu nướng qua câu chuyện bà nói với cô Muỗng. Cô hiểu là bà nói với cô đấy, không trực tiếp mà là gián tiếp, nên trong bụng cũng thầm ấn tượng với bà mẹ chồng, tưởng quê mùa lại tinh tế và ý nhị. Bà Diên thì để ý. Sau bữa cơm cá bống muỗng kho, Liên có lúc ngồi xuống ghế cho cô Muỗng bú, không thấy lau khăn ghế nữa. Giặt quần áo cho hai mẹ con thì cũng tiện tay giặt luôn cho bà mấy cái áo cánh đang ngâm trong chậu. Bà còn thấy cô dơ dơ cái áo lên ngắm nghía, săm soi rất kỹ, nhưng cũng kệ. Hết cữ cô Muỗng thì chồng Liên về, anh xin phép mẹ đón vợ con trở lại thành phố. Bà Diên ngạc nhiên khi thấy con trai nói nhỏ vào tai, nhờ bà sắt rối cho ít gạo để mang ra ngoài đấy ăn, đong cho mấy chai mắm cáy, thêm mấy túi lạc, chục trứng gà để mang đi. Những thứ đấy trước nay bà có chuẩn bị sắp sẵn thì Liên cũng từ chối vì nhà không dùng đến. Các con đi hết rồi, vắng tiếng cười của cô Muỗng, nhà vắng, vườn vắng, nhưng bà Diên thấy vui vui, khấp khởi trong lòng. Đi hôm trước thì 2 hôm sau con trai bà về một mình, đưa cho bà gói giấy vuông to. Mẹ này, Liên mua biếu mẹ mấy cái áo đấy, cô ấy bảo áo mẹ sờn hết rồi, bỏ đi, đừng mặc nữa nhá. Một câu chuyện rất cảm động về người mẹ chồng của tác giả Song Anh. Câu chuyện số 3. Những thằng già nhớ mẹ. Sáng nay khi xuống lầu đi làm, tôi buột miệng. Mẹ ở nhà, con đi làm đây. Tôi khựng lại nhớ ra là bà mất rồi. Tôi nhìn lên bàn thờ thắp nén nhang rồi đi. Như vậy là tôi đã đứng về phía những người không còn mẹ. Thằng con tôi 16 tuổi tối qua đi học về, lao cái xe đạp vào nhà, la to từ ngoài cổng vào. Chào bà nội, con đi học về. Thằng nhóc cũng khựng lại. Huống gì kẻ quá nửa thế kỷ sống với bà, đâu dễ gì điều chỉnh một thói quen đã trở thành mãn tính. Vẫn biết tử sinh là lẽ thường, nhưng trước cái chết của người thân, chẳng có nỗi đau nào giống nỗi đau nào. Tôi không nói đến tình thương của con cái đối với cha mẹ, ai nhiều hơn ai. Nhưng tôi biết một điều, những người con sống với mẹ chung một mái nhà, khi mất mẹ sẽ có cảm giác mất mát lớn vô cùng. Thời gian chung sống càng dài, cảm giác đó càng lớn. Cảm giác mất mát lớn là vì thế, hụt hẫng vì thói quen bỗng nhiên mất đi. Mẹ tôi năm nay 93, thuộc hàng đại thọ rồi. Ai trong chúng ta dám nghĩ mình có thể bước đến mức đó. Bà bị huyết áp cao, đôi khi viêm phổi, suy tim lai dai. Nhưng bà mất không phải vì những bệnh đó, mà là vì tuổi già. Cách đây 3 tháng, bà bỗng nhiên chán ăn và rồi chán uống nước. Cơ thể vẫn có nhu cầu nước nhưng bà không thấy khát. Cơ thể vẫn cần nhu cầu thực phẩm nhưng bà không có cảm giác đói. Bác sĩ nói chắc chỉ còn vài tháng nữa thôi. Một người có nghề khoa học thực phẩm như tôi đâu có dễ gì bỏ cuộc. Tôi làm riêng thực đơn cho bà, sao cho uống ít nhất và dễ uống nhất.
nhưng tạm đầy đủ chất bổ dưỡng cần thiết: sữa bắp, sữa đậu xanh, Milo, Ovaltine, nước ép trái cây. Bà ngán sữa, thỉnh thoảng mới độn thêm một chút Ensure. Nhưng điều khó khăn nhất vẫn là làm sao cho người già ngán ăn sợ uống, chịu dùng số thực phẩm ít ỏi đó. Ép uống có khi bà hất tay giận dữ. Mỗi lần như thế, uống nhiều lắm chỉ được tầm 50ml. Có lần bí quá tôi phải xài tới mật ong, nhưng bà cũng chỉ được nửa thìa. Đôi lần tôi tự hỏi, có cần phải tạo thêm phiền muộn cho người già đang ở ngưỡng cửa về bên kia thế giới như vậy chăng? Nhưng liệu có thể đành lòng nhìn bà hao mòn dần như vậy không? Mọi người phải thay nhau giả vờ hỏi chuyện ngày xưa với bà, khi bà vui thì đưa ly ra. Dụ ngày không được thì dụ đêm, thức tâm tình với bà cũng chịu uống chút ít. Có ngày cả ngày không hết nửa ly trái cây, tôi rớt nước mắt. Mẹ muốn bỏ con bỏ cháu đi sao? Bà cầm lấy tay tôi, ngước mắt nhìn như van xin. Mẹ sợ ăn, sợ ói. Người già ngán ăn sợ uống, dường như sống trong thế giới khác, đâu phải thế giới của logic y học với đầy đủ lý lẽ. Bà sống trong thế giới trầm lặng, bên ngưỡng cửa, về với ông bà, về với cội nguồn. Còn gì để mất, còn gì để sợ, chỉ còn lòng thương yêu con cháu. Và nếu sợ điều gì, đó là sợ bị bỏ rơi. Có người bên cạnh, có người hỏi han là sức sống còn được níu kéo. Nhưng trong sâu thẳm, tôi vẫn không sao chấp nhận mẹ tôi ra đi chỉ vì không ăn uống. Rồi có lần tôi giả vờ giận bà bỏ đi, ra ngoài đường móc điện thoại gọi thằng con dụ bà uống tiếp thì bà uống. Chắc sợ thằng con bỏ đi thật. Mỗi lần dụ được bà uống, các con tôi đều gọi điện cho tôi để khoe thành tích. Có ngày bà uống đủ tiêu chuẩn, nhưng rất thường là không. Nhưng mấy cái thủ đoạn vặt này cũng chẳng xài được lâu. Truyền dịch không phải là giải pháp tốt cho người già, dù là dung dịch muối đẳng trương, dịch gluco hay dịch đạm, vì rất dễ gây sốc tim, sức tim bơm không nổi. Nhưng ông bạn bác sĩ nội khoa dường như cũng máu với tính lì lợm của tôi. Cài máy đo huyết áp, vừa đo vừa truyền dịch khoảng 1/3 chai là ngưng, miễn sao có nước. Cách vài ngày lại truyền như thế, hôm thì đạm, hôm thì đường. 29 Tết, mồng 1 Tết cũng truyền, đánh du kích để giành giật với tử thần là vậy. Suốt mấy tháng trời, tôi sống với chút hy vọng mong manh đó, biết đâu bà sẽ biết đói và biết khát lại. Nhưng tuyệt vọng thì nhiều, mỗi ngày tuyệt vọng chồng lên tuyệt vọng. Mỗi sáng thức dậy thấy yên tĩnh, nghĩa là bà còn sống. Tôi nhủ thầm, như vậy là mình còn có cơ hội chiến đấu thêm 24 giờ nữa. Ngày qua ngày như thế. 2 ngày cuối cùng, đôi mắt bà tinh sáng lạ thường. Bà thường nắm chặt tay tôi, nắm chặt lắm. Tay kia chỉ vào bụng bà, hàm ý mẹ đẻ con ra, rồi chỉ vào ngực bà, hàm ý thương lắm. Bà cũng làm như thế với các cháu. Bà ra đi nhẹ nhàng, lúc đó cả nhà còn thức. Dọn dẹp nhà và thay quần áo cho bà xong, tôi quỳ xuống, vái bà ba lạy, tạ ơn sinh thành dưỡng dục. Ngày mai tang lễ, tất cả với tôi chỉ còn là thủ tục. Ba tôi mất sớm, mẹ tôi là người đàn bà không biết chữ, bán xôi dạo, nuôi tôi ăn học. Nay kiến thức tôi đủ để đứng trên bục giảng đường đại học, nhưng kiến thức dù to lớn đến đâu cũng chỉ là phương tiện, chỉ có tấm lòng đơn sơ mới tạo ra nhân cách. Tôi chợt thấy mình nhỏ bé, quá nhỏ bé so với bà. Thư này tôi chỉ gửi đến những thân hữu còn mẹ, như một chút chia sẻ thay cho lời cảm tạ. Các bạn còn cơ hội, còn tôi thì không. Hết rồi. Tôi không còn phải sợ hãi mỗi khi nghe tiếng chuông điện thoại, mà tôi nơm nớp lo rằng đó là cuộc gọi từ nhà tôi. Có những đêm rủ rỉ nói chuyện với mẹ, tôi mới chợt hiểu ra tâm tư của người già sắp sửa ra đi.
khác xa với lý lẽ khôn ngoan của sự đời. Thuốc men hay thực phẩm là thứ yếu, niềm vui quan trọng hơn nhiều, dù chỉ là nụ cười héo hắt trên môi họ. Một cái gật đầu của người già sắp về bên kia thế giới là dấu hiệu của sự thỏa mãn. Để làm cho họ gật đầu thì tiền bạc, quyền lực hay lý luận khoa học trở thành vô nghĩa. Chỉ có tấm lòng và sự kiên nhẫn của chính bạn mà thôi. Tôi đã hiểu ra, nhưng lại mải mê vật lộn với thần chết. Và chính cái khôn ngoan đã ngăn trở tôi tiếp cận trọn vẹn với niềm yêu thương của mẹ, với những điều đơn sơ mà mẹ tôi cần nhất. Tôi nhớ lại đôi mắt của mẹ mình nhìn tôi như van xin. Mẹ sợ ăn, mẹ ói. Tôi úp mặt vào đôi bàn tay. Tôi biết mình đang day dứt. Xin các bạn đừng như tôi. Thời gian là liều thuốc tiên, giúp tôi thân thiện hơn với lẽ tử sinh, không chỉ của mẹ tôi mà của chính tôi nữa, tự nhiên như giọt rượu tan vào ly nước. Tôi nhận được nhiều mail từ độc giả, đa số các mail ấy là từ mấy thằng bạn già cùng cảnh ngộ. Những mail này tuy ngắn ngủi, choạch choạc, không có dấu, mà sao mặn quá chừng. Đừng tưởng trái tim già băng giá với những ký ức nhạt nhòa xa xưa về mẹ. 20 năm trước, ông tổng giám đốc công ty tôi mất mẹ. Lúc đương quyền, ông đem mẹ vào Sài Gòn ở với ông. Khi ông về hưu, bà đòi về quê ở vùng ngoại ô Hà Nội và mất ở đó. Tôi đến thăm khi ông trở lại Sài Gòn được vài tháng. Tuổi già được về sống với những năm tháng cuối đời, rồi mất nhẹ nhàng như thế thì còn gì bằng. Tôi an ủi. Mất mẹ tớ cứ cảm thấy như thiếu thế nào ấy. Thiếu cái gì? Thì tớ muốn trồng giàn bầu hay giàn mướp ở sau nhà cho mát, trồng cây nào khác hay hơn. Vì tớ sợ kiến. Tớ vẫn hay hỏi bà những câu lặt vặt như thế. Tớ sinh ra ở quê, nhưng có sống ở quê đâu. Bây giờ bà mất, tớ chả biết hỏi ai cả. Hồi đó tôi chưa quá 40, còn mẹ thấy cái thiếu của ông đúng là lầm cầm. Mấy chuyện vặt đó hỏi đâu chẳng được. Bây giờ thì tôi mới cảm nhận được cái thiếu của ông là thế nào. Tôi có thằng bạn hồi trung học, tay này hay quậy phá, thầy cô giàn trời, trường đuổi học mời phụ huynh đến thông báo. Mẹ nó đến đứng khoanh tay như người phạm tội, nhẫn nhục nghe thầy tổng giám thị trút cơn thịnh nộ. Tội thằng con gần nửa tiếng đồng hồ. Mẹ nó chảy nước mắt. Nhà cháu nghèo, chạy cơm từng bữa cho anh em nhà nó có cái ăn. Nhà cháu lại không biết chữ, biết thế nào mà dạy nó. Nhờ thầy cô thương đến mà dạy dỗ. Đuổi học thì nó học ở đâu? Ra trường tư thì làm gì có tiền. Tôi chăm sự nhờ thầy thương cháu, roi vọt cho cháu nên người, để rồi tối về nhà cháu răn đe nó ạ. Cơn thịnh nộ trôi qua, dường như thương cảm với người đàn bà quê mùa trước mặt. Thầy tổng giám thị rồi cũng bỏ qua. Tôi và thằng ông Mãnh đó lấp ló ngoài văn phòng theo dõi. Nó cười hi hí khi biết mình tai qua nạn khỏi. Chưa kể hôm sau nó hớn ha hớn hở. May quá, bà già tao giấu biệt chuyện này với ông già, nếu không thì... Nó tiếp tục quậy phá, nhưng kín đáo hơn. Quậy phá cho đến khi vào lính vẫn còn, nên lãnh củ đều đều. Lần này thì chẳng ai nhẫn nhục thay cho nó. Hôm rồi thằng ông Mãnh về nhà sau ca làm đêm ở Mỹ. Ngồi uống rượu một mình, lướt net, đọc được bài cá bống kho tiêu nào đó trên mạng. Gọi phone cho tôi từ Mỹ, nói rằng tự nhiên nhớ mẹ, rồi khóc hu hu qua điện thoại. Cả đời tao làm khổ bà già. Bà già bệnh, tao bận việc, cứ hẹn lần, không về chăm sóc được. Bà già mất, tao về không kịp nhìn mặt. Tiền bạc bây giờ thì có ích gì đâu. Mẹ nó mất cũng gần 10 năm rồi. Càng quậy phá, càng mềm nhũn, nguôi ngoai gì nổi.
Mẹ tôi mất hồi đầu năm. Thấy tôi buồn, thằng bạn học rủ về quê nó ở Châu Đốc chơi cho khuây khỏa. Chén thù chén tạc, say túy lúy, cả bọn chệnh choạng kéo nhau đi hát karaoke. Thằng bạn cầm micro: "Xin giới thiệu với các anh em Châu Đốc, thằng bạn tôi đây ở Sài Gòn vừa mất mẹ. Tôi xin hát tặng nó bài Bông Hồng Cài Áo." Rồi nó say sưa hát, động tác biểu diễn như một ca sĩ chuyên nghiệp. Bỗng nhiên giọng hát run run, nó khóc nức lên. Cách đây 2 năm tôi về Châu Đốc dự đám tang của mẹ nó. Nó hát cho tôi hay hát cho nó? Chuyện đến đây tôi lại nhớ khi còn trọ học ở Huế. Tôi có anh bạn lớn tuổi hơn, đang học bên trường y. Anh hòa đồng vui tính, máu me văn chương, nhưng cuộc rượu nào cũng có tật. Đủ độ ngà ngà anh cáo lui ra về. Lần hồi rồi tôi phát hiện ra, nếu cho anh ôm đàn hát một bài duy nhất, được khóc nấc lên đôi lần, thì anh có thể ngồi chơi đến sáng đêm với anh em bạn bè. Bài hát đó là Bông Hồng Cài Áo của Nguyễn Thế Mỹ. Có thằng con nào, dù có làm tới ông gì vĩ đại đến đâu đi nữa, lại trưởng thành dưới con mắt của mẹ mình đâu chứ? Ai cũng vậy, tuổi càng cao càng dễ quên chuyện trước mắt, nhưng càng nhớ chuyện xa xôi. Tuổi đời tình đời trải miết rồi, nay nhớ về mẹ, thấy mình còn biết bao nhiêu điều thiếu sót và day dứt. Cứ giá mà. Chuyện cũng lâu nhưng tôi liên tưởng mình từng đọc cuốn sách văn học Nga hồi học 12. Chuyện có tên đề hình như là 20 phút với một thiên thần, kể về một người đàn ông rời xa gia đình, xa mẹ hiền để mưu sinh. Anh quyết tâm làm cho được thật nhiều của cải để về giúp mẹ. Do số tiền kiếm được khó khăn nên anh lần nữa chưa về. Đến khi có đủ số tiền để về thì mẹ anh không còn nữa. Đau buồn thế là anh bỏ nhà lang thang với bó tiền kiếm được trên tay chẳng biết làm gì. Và sau đó hình như anh ta đến một điểm công cộng gần đấy, hét lớn là ai cần số tiền lớn ấy thì anh sẽ cho ngay. 20 phút sau, có một người đàn ông khác đến vì anh ta đang cần số tiền lớn ấy. Nhìn người đàn ông cho tiền mình, anh cứ ngỡ đó là một thiên thần. Có lần vào siêu thị, thấy bày mấy chai nước mắm cỡ nhỏ 30ml, đạm cao, giá đắt tiền. Tôi liền mua 5-6 chai mang về biếu mẹ. Anh thì thầm: "Nước mắm thượng hạng đấy, mẹ đừng dùng nêm nếm, để chấm với rau bí thôi." Thế là bà giữ kỹ mấy chai nhỏ xíu đó, mỗi ngày dùng một ít. Không quên khoe với mấy bà hàng xóm: "Nước mắm thượng hạng, thằng con mua biếu." Bẵng đi thời gian, tác giả cao hứng nếm thử nước mắm. Trời đất như muốn sụp khi anh biết mình bị bịp. Anh phát cuồng: ăn học làm gì, bằng cấp làm gì mà mua chai nước mắm cho mẹ cũng không nên thân. Vậy mà cũng bày đặt đi dạy, đi viết sách viết báo. Anh nài nỉ mẹ đổi nước mắm khác ngon hơn. Bà gạt đi, bảo nước mắm này ngon, anh biết gì mà rộn lên. Bà vẫn cứ tiếp tục dùng, vẫn tiếp tục khoe với mấy bà hàng xóm mà không bao giờ cho họ nếm thử. Chuyện khác, lần này không phải là thằng già mà là bà già. Tôi có cô bạn người Ý trạc tuổi. Mỗi lần về Milan ra nghĩa trang thăm mẹ, mang theo thỏi chocolate ngày xưa bà thích ăn, mà cô ta cũng thích nữa. Bẻ chocolate cùng ăn với cái bóng mẹ. Chocolate Tây thay cho nhang đèn ta cũng chỉ là tấm lòng. Mẹ cô ta mất cũng 10 năm rồi. Lại có thằng có thức ăn hay trái cây nào hay hay lại mang để trên bàn thờ mẹ. Và đặc biệt chỉ thích món ăn lấy từ bàn thờ mẹ. Khách đến chơi thân thiết lắm mới mang đồ cúng mẹ xuống đãi. Hỏi vì sao? Thì cũng như hồi xưa bà cho mình ăn vậy, có đồ gì ngon cũng để dành cho mình. Có thằng 6 bó rồi, xách xe ra khỏi nhà vẫn bị gọi lại quên mang nón bảo hiểm. Mùa mưa trời chưa mưa ngồi một chỗ, nhưng vẫn gọi với thằng con nhớ mang theo áo mưa. Tôi có thằng bạn trẻ người Đức chừng 50 tuổi, ra ngoài đường cũng bị bà già vịn theo kiểu đó. Alex quên mang dù.
Thằng này lúc nào cũng tự hào vì còn có mẹ. Nó khoe: từ hồi tôi qua Việt Nam, mẹ tôi lấy làm lạ vì tôi quan tâm tới bà khác xưa nhiều lắm. Bà vui. Alex làm ăn ở Việt Nam hơn 12 năm rồi. Bông hồng đỏ hay bông hồng trắng cho ngày của mẹ đối với tôi chỉ là biểu tượng, chẳng ép phê gì. Ký ức về mẹ dù gần hay xa mới là điều nhức nhối. Tuổi càng cao càng dễ quên chuyện trước mắt, nhưng càng nhớ chuyện xa xôi. Tuổi đời tình đời trải miết rồi. Nay nhớ về mẹ, thấy mình còn biết bao nhiêu điều thiếu sót và day dứt. Cứ giá mà. Hồi nhỏ đọc Nhị Thập Tứ Hiếu, có chuyện lão lai giả khú đế ra rồi mà còn làm trò hề, giả vờ té ngã như con nít để mẹ cười. Tôi thấy ông này giễu dở. Bây giờ tôi muốn giễu dở như ông cũng không được. Nụ cười của người già, dù là móm mém, dù là mù lòa nghĩnh ngãng, nhớ lại sao thấy hiền quá. Nhớ tận đáy lòng, day dứt và ân hận là thế. Làm sao thời gian có thể lùi lại để ngồi giã trầu đấm lưng và chiêm ngưỡng nụ cười móm mém. Nụ cười của mẹ già không phải là nụ cười vì tiền bạc, vì chén cơm manh áo, vì quyền bính thế gian. Đó là nụ cười mãn nguyện khi con cháu ở bên mình vẫn chưa quên mình. Các bạn trẻ hẳn có nhiều cơ may còn mẹ. Hãy biết trân trọng và tận dụng thời gian bên mẹ. Cũng như tôi ngày xưa, cách biện minh dễ nhất là bận việc và hẹn lần. Thời gian chẳng quay trở lại và cũng chẳng làm nguôi ngoai nỗi nhớ đâu. Những giọt lệ già mà nhớ mẹ như nuốt ngược vào tim, mặn biết chừng nào. Câu chuyện số 4. Thêm mùa trái ngọt. Cái ao nằm sau vườn dâu, rộng 5 mét, dài 7 mét và sâu đến ngực Phan. Trước đó ao để thả cá và nuôi vịt đàn. Mỗi năm thu được 2 tạ cá, nuôi 300 vịt đẻ. Tiền bán trứng, trừ tiền giống má và thức ăn thì lãi chẳng được là bao. Bà cụ coi như lấy công làm lãi, chăm chút thêm cho bớt nhàm chán tuổi già. Chứ thật ra nguồn thu chính của bà là vườn dâu tằm rộng cả mẫu. Mùa lá thì nuôi lấy chục nong tằm. Tằm chín đến đâu bà bán túc tắc cho dân làng đến đó. Mùa quả chín thì bán cho mấy cửa hàng rượu dưới thành phố. Còn đâu con dâu ngâm siro bán dần qua mạng. Năm nào được mùa được giá, bà chả lo tiền thuốc thang, lại còn để dư ra chút đút lợn cho thằng cháu đích tôn. Nó ở dưới thành phố lâu lâu mới về thăm quê nội một lần. Nhìn con lợn đất môi má hồng đào, nó thích lắm, cứ ôm chạy vòng quanh nhà mấy lượt. Giờ con lợn đất nằm đó bụi bặm phủ đầy, tiếng bước chân thằng nhỏ cũng chỉ còn vang trong ký ức. Ngôi nhà vốn vắng vẻ, giờ càng thêm thưa thớt người về. Vườn dâu chín rũ ngoài kia, bà không buồn gọi người đến hái. Bà không dám bước ra vườn để tránh nhìn thấy cái ao, nơi đã nhấn chìm thằng nhỏ 5 tuổi của bà, ngập sâu dưới nước, để đêm nào bà cũng nghe thấy tiếng nó vùng vẫy trong tuyệt vọng. Hôm đó, bà còn mãi hái dâu. Cứ vài tháng, Phan lại bắt xe về thăm bà cụ một lần. Anh mang theo ít quần áo, dầu gió, thuốc bổ và đồ ăn sẵn mà Thư đã chuẩn bị đầy đủ. Bà nhìn đống đồ khẽ đưa tay dụi mắt, miệng run run hỏi: "Cái Thư, nó còn giận mẹ lắm đúng không?" Phan không nói gì vì biết có giải thích cả trăm lần, bà cụ vẫn giữ mãi trong mình thứ mặc cảm tội lỗi ấy. Làm sao để bà hiểu sự ra đi của bé Bo là tai nạn. Thằng bé đã được đến thế giới của những thiên thần, nên người ở lại vẫn phải tiếp tục sống cho ra sống. Phan vỗ về nỗi đau của mình cũng đã đủ kiệt sức, huống hồ còn phải ôm thêm nỗi đau của người mẹ già, người vợ trẻ. Căn nhà 3 gian âm u lạnh lẽo này từng là nơi đầy ắp tiếng cười mỗi lần sum họp. Giờ mạng nhện răng đầy,
tiếng mọt cọt kẹt nghiến gỗ phát ra từ khắp các ngõ ngách trong nhà. Tưởng như chúng có thể chiếm hữu và đục ruỗng căn nhà. Chỉ cần một cơn gió lớn cũng có thể làm sụp nơi này. Phan ngồi ngoài hiên, ngó tóc mẹ mỏng mây lơ thơ, những sợi buồn câm nín. Lá khô bay từ ngõ vào sân, cỏ dại mọc lên tận những bậc thềm phủ rêu trơn trượt. Áo mẹ phất phơ phơi ngoài gió phần phật giữa nền trời u ám cuối thu. Tưởng như nếu mẹ khoác tấm áo đó lên người thì cả cơ thể gầy gò sẽ tan theo sương đêm nắng sớm, ngấm trên từng sợi vải. Lúc thằng nhỏ còn sống, chẳng ai có thời gian để ý đến khung cảnh xung quanh. Dắt nó tập đi ở góc sân, trông nó chơi tha thẩn ngoài đầu ngõ, ngó nó cắm cúi nghịch ngoài vườn, mọi thứ trở nên sinh động và tươi vui hơn. Phan vào bếp, xếp lại đống củi dâu khô, đổ tung bành. Bếp ga sắm bao năm nay bà cụ không dùng, cứ lem luốc củi lửa nhìn đến tội. Cơm nguội để lâu đã khô khốc rời rạc, nồi cá kho mặn chát cháy đen xì đáy, trứng gà quả nào cũng loãng, mớ rau cải để héo queo trên chạn. Sờ vào chum gạo thì gạo hết, động đến mắm muối thì cũng chẳng còn gì. Mẹ đã sống đầy đọa bản thân mình đến mức này ư? Phan cay xẻ mắt. Anh cảm thấy tim mình đau từng cơn một. Thằng nhỏ mất đã 3 năm rồi. Nỗi đau nhẽ ra đã có thể nguôi ngoai, nhưng hai người đàn bà trong gia đình cứ luôn muốn đánh thức nỗi đau mất mát ấy bằng sự giày vò không đáng. Phan mường tượng ra cảnh mẹ già lầm lũi sớm tối một mình. Nhà nằm gần sông, gió thổi tứ bề đều lạnh. Sáng nay lúc về đến đầu làng, có người níu Phan lại thì thầm to nhỏ. Họ nói, tuần trước chẳng hiểu sao bà cụ tha thẩn đi ra ao. Bà lội xuống ao, cứ lội ra đến giữa cho đến khi gần chìm nghỉm. Thì may quá có người sang xin lá dâu tằm chữa hen suyễn nhìn thấy, liền hô hoán mọi người đến cứu. Phan rùng mình trước những tai họa bất ngờ ập đến. Đớn đau làm bà cụ lẩn thẩn rồi. Nên lúc ăn cơm xong, Phan bàn với mẹ. Mẹ này, con tính gọi người lấp cái ao đi. Đằng nào cũng không thể thả cá và nuôi vịt nữa. Trời, biết vậy lấp nó từ vài năm trước thì có phải là... Bà cụ buông thõng một câu nói bằng một tiếng thở dài héo hắt. Bà thừa biết cái ao có lấp đất bằng phẳng thì cũng không sao lấp hết được ký ức đau buồn. Bà sẽ nghe thấy tiếng đứa cháu nhỏ quẫy đạp trong tuyệt vọng. Chắc hẳn nó đã hoảng sợ gọi bà ơi. Nhưng gió sông thổi ồ ồ bên tai. Tiếng lái buôn mặc cả giá dâu ràn rạt. Bà đã không nghe thấy tiếng kêu cứu thảng thốt của thằng nhỏ. Vì mải hái dâu. Nước ao mùa thu lạnh buốt. Lúc vớt cơ thể thằng nhỏ đã tím bầm. Đã nhiều lần bà muốn ào xuống mặt nước ôm lấy thằng nhỏ vào lòng. Phan nói sẽ lấp cây ao để trồng cây, hoa trái dịu ngọt, biết đâu sẽ làm vơi đi phần nào nỗi đau của lòng người. Mảnh đất đó không cần thêm bất kỳ giọt nước mắt nào, cũng đủ mặn chát rồi. Phan muốn nơi thằng bé nằm xuống là vùng đất lạnh, ôm ấp giấc ngủ sâu của nó. Cái hố sâu hoắm trong lòng người, rồi cuộc sống sẽ lấp đầy bởi những niềm vui. Nếu không tin vào những gì tốt đẹp như thế, thì Phan biết lấy gì làm động lực mà sống tiếp mỗi ngày. Đã lâu Thư không về quê chồng, bởi chị sợ chạm vào những ký ức đau buồn. Thằng nhỏ từng là cuộc đời, là hơi thở của chị. 9 tháng 10 ngày vật vã trong cơn nghén, chị vẫn không quên cảm giác hạnh phúc khi có con tồn tại bên đời. Giờ ăn món gì cũng nghĩ tới con, đêm ngủ vẫn của tay che chắn để con không lăn xuống đất. 3 năm không đủ để quên những thói quen bao bọc. Mới đầu mùa thu thôi, đã lôi áo dép cũ của con ra giặt lại thơm tho. Nhưng mấy hôm trước, Phan mang chúng vứt hết đi rồi. Đống đồ chơi của con cũng không còn nữa. Phan thu dọn, lau chùi mọi thứ khỏi tầm mắt Thư, chỉ càng làm chị đau đớn đến tận cùng. Sáng đi chợ, thấy người ta bán ít bòn bon, chị nhớ ra thằng nhỏ khoái món này ghê lắm. Thấy bà cụ bán mấy sâu cá rô đồng mà ước chi thằng nhỏ còn sống. Chị sẽ mua về rán giòn rụm, ăn cả xương nhai kỹ. Lần nào đi qua hàng bánh giò nóng hổi cũng tưởng như có bàn tay bé xíu níu mình lại. Mẹ ơi, bo thèm ăn bánh giò.
Chỉ chừng đó thôi cũng khiến Thư không muốn bước vào chợ. Gặp chỗ nào cũng đứng trùng xuống, dù không biết mua chi. Có lần thấy chị như người mất hồn. Người ta hỏi chị có mất gì không, chị khẽ lắc đầu nặng nhọc bước đi. Không lẽ nói với người dưng rằng tôi không mất tiền, mất gạo, mà mất đi đứa con thương yêu đứt ruột của mình. Về đến nhà sắn tay vào bếp nấu món canh là thấy lời thằng nhỏ: Mẹ ơi, nhớ bỏ muối tôm vào. Lúc cắm cơm là thấy: Mẹ nhớ cho nhiều nước vào nhé. Ăn cơm xong là thấy lời thủ thỉ bên tai: Mẹ đừng quên uống thuốc. Ngay cả khi vùi trong chiếu chăn để chìm vào giấc ngủ, cũng thấy có bàn tay nhỏ bé ôm lấy lưng mình, cười khúc khích. Vì trời thương, nên năm nay vợ chồng Thư đã có tin vui. Một sinh linh bé bỏng vừa đến ngủ trong lòng chị. Em của Bo đã thay anh đến vỗ về những trái tim đã chịu quá nhiều mất mát. Hôm đi siêu âm vừa nghe tiếng tim thai, Thư đã trào nước mắt. Niềm hạnh phúc này Thư đã từng có một lần trong đời. Rồi cũng từng có lần ôm Bo điên loạn, gào thét dí sát tay mình vào ngực con, chỉ mong nghe thấy được nhịp tim hồi tỉnh. Sẽ thật bất công với đứa con bé bỏng vừa đến bên đời, nếu chị cứ luôn nghĩ đến đứa con đã mất. Nhưng Thư không biết làm sao để tim đừng đau nhói. Lúc ghé vào hàng ô mai hồng lam, lúc gọi với theo gánh hoa quả bán rong để mua vài cân cóc, ngay cả cơn nghén cũng giống nhau đến lạ. Nên lúc đứng nhìn tiếc nuối lọ muối tôm Tây Ninh trong siêu thị, Thư đã nghĩ: hồi mang bầu Bo, mình đã nhịn được cơ mà, ăn cay đâu có tốt. Tội nghiệp Phan, không cả dám hét lên vui mừng khi lần đầu thấy em Bo đạp. Đến cả những mường tượng tương lai cũng dè dặt vì sợ chạm vào đâu đó khiến Thư chạnh lòng buồn. Những ngày có con bên đời, Thư bỗng thương mẹ chồng nhiều hơn. Nhưng chuyện gì đã xảy ra, chị chưa bao giờ trách mẹ. Nhưng suốt khoảng thời gian 3 năm qua, chị không thể gồng mình mạnh mẽ để ủi an, động viên người khác. Đàn bà không thương nhau thì còn thương ai? Thư còn trẻ nên còn thời gian để quên lãng đớn đau. Nhưng bà cụ thì không. Càng về già tâm tư sẽ càng héo hắt, muốn trút bỏ cũng khó lòng. Thư gọi điện về quê, chỉ nghe thấy tiếng bên kia tràn ngập gió, như nghe thấy cả cái lạnh đầu mùa đang tràn về khắp không gian. Thư gọi điện đúng lúc bà cụ đang ăn cơm. Chị tưởng tượng ra cảnh bà ngồi giữa nhà, bên mâm cơm chỉ có nồi cá kho, bát canh mồng tơi lóng bõng. Hình như bà đang nghẹn. Thói quen ăn cơm nguội, Thư nói hoài không được. Bà luôn bảo ở có một mình, nấu một bữa ăn hai, cơm canh lúc nào cũng nguội tanh nguội ngắt. Cuộc gọi kết thúc rồi mà nước mắt Thư vẫn hiện ra hình ảnh bà khom lưng ngồi gỡ xương cá trong buổi nhá nhem tối. Có đôi khi bà không buồn bật điện, sống lầm lỗi đã tạo thành thói quen khó bỏ. Thư ứa nước mắt khi nghĩ về sự đơn độc tàn khốc của tuổi già, nên đã bàn với Phan đón mẹ lên thành phố. Mặc dù Phan nói đúng, chắc gì bà cụ đã chịu đi, còn mồ mả tổ tiên, hương khói cúng dỗ nữa mà. Phan về quê, thấy mấy hàng na trồng trên nền đất lấp ao đã cao đến đầu gối, cành lá xanh tươi. Mấy năm nữa tha hồ hái những trái chín ngọt thơm. Bà cụ nhìn cây càng thêm nhớ đến người. Phan nói: Mẹ, Thư sắp sinh rồi, chúng con nhờ mẹ lên chăm sóc ít ngày. Bà cụ khẽ quệt nước mắt, lật đật ra sau nhà, ngó mấy ổ gà đẻ, nhặt thêm ít trứng, chọn 2 con gà béo nhất nhốt sẵn để mang lên cho con dâu. Bà tính nhờ hàng xóm thỉnh thoảng sang nhà thắp nén hương lên bàn thờ ông cho đỡ lạnh lẽo. Đến nửa đêm, khi đã lên giường nằm, bà vẫn còn ngồi dậy mò mẫm ra vườn chặt lấy ít roi dâu. Bà sợ sáng ra vội đi, có khi quên mất. Xuống thành phố, kiếm đỏ mắt mà nhiều khi không có. Cành dâu vừa để dựng quanh nhà, vừa để bà tiện lấy chiếc vòng dâu nhỏ xinh cho cháu nội đeo vào tay xua đuổi tà ma. Bà cứ lục đục trong buồng chuẩn bị hết thứ này đến thứ khác. Phan nằm ở ngoài nhà khẽ nhắc: Ngủ thôi mẹ, mai đường dại sẽ mệt đấy.
Câu chuyện số 5. Lời tâm sự đầy vơi. Bà nghĩ lại đi, vợ chồng ăn ở với nhau đã hơn 30 năm, con cái đã lớn, sắp có dâu có cháu, vậy mà bà với mẹ lại có chuyện, tôi không hiểu nổi nữa. Bà Trung vẫn dấm dứt khóc. Ông nghĩ thử coi, tôi ở với mẹ từ hồi ông cưới tôi về. Tôi làm dâu mẹ, nhưng mẹ coi tôi như con gái ruột. Hai mẹ con sống thuận hòa. Tôi bầu thai đôi, mẹ lo thuốc thang tầm bổ. Tôi sinh một hơi 2 thằng, một tay mẹ nuôi 3 mẹ con tôi. 2 thằng nhỏ tới buổi đi học, tôi phải phụ ông lo tài chính gia đình. Mẹ ở nhà lo cho 2 thằng nhỏ, tôi mang ơn mẹ hỏng hết. Sao tôi có chuyện với mẹ được? Không biết ai ác nhân ác đức bày chuyện tị hiểm khiến mẹ buồn tôi. Tôi hiểu tính bà, nhưng bà là phận con, bà phải xin lỗi mẹ cho mẹ bớt buồn. Ông nỡ xử ép tôi sao? Mẹ biết tôi hồi nào tới giờ đâu có cái tính thèo lẻo, nói thêm nói bớt. Sao mẹ nghe ai đặt điều rồi bỏ đi? Bộ mẹ không thương tôi nữa hay sao? Thấy vợ ấm ức khóc thành tiếng, ông Trung nhớn mày. Nói vậy là bà muốn mẹ xin lỗi bà hả? Tôi không có nói vậy, nhưng mẹ cũng nên nói phải trái với tôi. Tôi đâu có lỗi gì với mẹ đâu. Không có lỗi, xin lỗi mới dễ. Ông nói gì kỳ vậy? Tôi không có lỗi lấy đâu mà xin. Làm như vậy là không coi trọng mẹ. Bà Thành, mẹ ông Trung, ngồi trong phòng nghe hết câu chuyện của vợ chồng con trai. Bà dưng dưng nhớ hồi còn ở trong nước trước năm 75. Hôm chung con trai lớn của bà dắt bạn gái là cô Thu ở cuối xóm về giới thiệu với bà. Bà đã quyến luyến con nhỏ. Khuôn mặt nó sáng như trăng rằm, mớ tóc đen mun, cột phía sau càng khiến con nhỏ dễ nhìn. Nó học sư phạm sắp ra trường mà ăn mặc thiệt đơn giản. Áo dài hàng lụa trắng với chiếc quần đen Mỹ A, không son không phấn. Cái cách nó chào bà khiến bà nhớ tới hình ảnh của bà hồi mới về nhà chồng. Cũng bối rối, nhưng dáng trấn tĩnh cúi đầu chào, mà đôi mắt mở lớn nhìn người đối diện. Ánh mắt trong suốt chân thành, tò mò nhìn tương lai phía trước, khiến mẹ chồng bà hồi đó vừa nhai trầu vừa nói mệt. Vợ thằng ba coi cũng cứng mạng dữ ha. Từ đó vì cái cứng mạng dữ đa mà bà phải cam chịu những đối xử vừa khắc nghiệt vừa thách thức của mẹ chồng. Bà chợt thương con nhỏ. Bà không thể tiếp tay tạo hố ngăn cách giữa mẹ chồng nàng dâu dài tới đời con, đời cháu được. Con nhỏ thương con trai bà, nó sẽ chia vui sẻ buồn với con trai bà. Nó cũng sẽ là mẹ của những đứa cháu nội của bà. Thì thật tàn nhẫn và vô tâm nếu bà trút oán thù lên nó. Mà con nhỏ thiệt là vô can trong những cay đắng mà bà phải chịu. Bà nhớ con nhỏ trả lời nhặt khoan khi bà hỏi. Nghe nói con học sư phạm ra làm cô giáo hả? Dạ, làm cô giáo thì phải có căn bản mới dạy con cái. Dạ, mẹ con cũng nói vậy. Bác thấy làm cô giáo thầy giáo thì biết nhiều đạo lý thánh hiền, nên thường là người tốt. Dạ con không dám ạ. Khiến bà càng thương mến. Trước đó bà có nghe lối xóm nói tới nó, cha mất sớm, mẹ bán đậu hũ tảo tần nuôi 7 con 5 đứa. Thu là chị lớn của 4 đứa em gái, vừa đi học vừa phụ mẹ lo cho các em. Gia đình phước đức nên mấy khi chị em học hành giỏi giang, ngoan ngoãn, nề nếp. Hoàn cảnh của bà đâu khác gì họ, cũng mẹ góa con côi, nên khi nghe Trung nói dắt Thu về ra mắt, bà ưng bụng lắm. Hai gia đình quan lại khăng khít, đám hỏi đám cưới được cử hành sớm hơn dự định theo mong ước của nhà trai, đúng hơn là của bà Thành. Không ai hiểu nỗi lòng của bà. Từ ngày lấy chồng, bà mong có một đứa con gái hồ hỉ những lúc buồn vui đơn chiếc, nhưng trời chỉ cho bà 3 đứa con trai. Tuy các con của bà rất hiếu đễ và thành đạt, nhưng bà cảm thấy cô đơn. Gặp được Thu, bà như tìm được một nửa của mình. Có lúc bà còn cảm thấy như tìm được đứa con gái thất lạc từ kiếp nào vậy. Nên bà mong Thu có trong gia đình còn hơn con trai bà nữa. Bà nhớ từ ngày Thu về làm dâu, hai mẹ con năng đi chợ, Thu xách giỏ, bà che dù. Nhưng nắng vẫn làm rõ những đường gân máu trên làn da mịn màng của nó.
Thốt nhiên bà nghĩ con dâu bà còn bé bỏng, rồi như một phản xạ tự nhiên của người mẹ, bà dắt tay Thu băng qua đường như dắt đứa con gái nhỏ. Bà thương nhất lúc nó gội đầu, rồi ngồi hong tóc giữa sân, tóc rối bung, nó nhờ bà gỡ. Từ đó lần nào gội đầu xong nó cũng kêu: "Mẹ ơi, mẹ rảnh gỡ tóc cho con nha." Những lúc đó bà vừa gỡ tóc cho con dâu, vừa tâm sự đẩy vơi. Lần nào nghe xong, Thu cũng nắm tay bà hoặc ôm vai bà thương cảm: "Chuyện qua rồi, mẹ đừng buồn nữa, con thương mẹ." Bà cũng không thể quên những tháng bà đau bệnh trầm kha, con nhỏ ở bên bà chăm từng muỗng cơm, muỗng nước. Có kỳ bà nói ăn không nổi, nó nói trong nước mắt: "Mẹ ơi, mẹ đau tức là con đau. Vậy con ăn một muỗng, con đút cho mẹ một muỗng. Mẹ ráng ăn đặng hai mẹ con mình cùng hết bệnh nha mẹ." Nó đưa muỗng cháo vô miệng bà muốn sặc vì đang thổn thức. Lúc giúp bà tắm gội, nó nói: "Mẹ ơi, con nấu lá thơm để mẹ xông trước nghe mẹ. Lá thơm có vị thuốc, mẹ ráng chịu nóng một chút, hơi nóng sẽ làm dịn mồ hôi thải độc ra ngoài, mẹ sẽ khỏe liền à." Rồi nó chùm chiếc mền dày để giữ hơi nóng cho bà xông. Nó ngồi phía ngoài hát ẩu ơ ví dầu: "Ẩu ơ mẹ già như chuối ba hương, như cơm nếp mật, như đường mía lau." Bà khóc trong hạnh phúc và cảm ơn trời Phật đã cho bà đứa con dâu hiếu hạnh. Bà nhớ những lúc Thu về thăm mẹ ruột và các em, nó thường dặn bà: "Mẹ à, con về bên nhà mẹ 2-3 bữa, mẹ giúp con làm thêm đậu hũ. Nhân tiện con dắt mấy đứa em con đi chợ mua sắm. Tụi nó lớn cần nhiều thứ riêng tư, mà mẹ con tối ngày bận, không lo nổi. Mẹ ráng lo cho anh Trung và các em dùng con nghe mẹ." Bà thương nó đứt ruột vì nó ăn ở tình nghĩa chan hòa. Khi hai em trai của Trung cũng tốt nghiệp kỹ sư và lập gia đình, tụi nó mua nhà ở riêng nên tình thương giữa bà và Thu càng sâu đậm gắn bó. Đi tới Philippines và định cư ở Mỹ, các con của bà vẫn ở gần nhau. Bà vẫn sống với vợ chồng hai Trung như hồi còn ở Việt Nam. Bà trông coi các cháu để các con đi làm, tạo dựng lại cơ nghiệp ở xứ mới. Thời gian vùn vụt trôi, những đứa cháu nội trai gái của bà lớn như thổi, và tuổi của bà cũng chồng chất nhanh không kém. Cách nay 1 tuần, con cháu tổ chức mừng sinh nhật thứ 80 của bà. Trong lúc giúp bà bới tóc, người con dâu thứ hai là vợ của ba Sơn, nửa như nhắc nhở, nửa như cằn nhằn: "Sao mẹ cứ đeo theo chị hai hoài vậy? Mẹ đeo từ hồi mới cưới rồi qua tới bên này. Bây giờ chị đã 2 thứ tóc rồi mẹ cũng không buông. Anh chị cần có thời gian riêng tư mẹ à. Chỉ không tiện nói với mẹ, nhưng con biết mẹ qua bên nhà con vài tháng, rồi chú thím út vài tháng. Như vậy mẹ đi xoay tua đồng đều. Anh chị hai dễ xử mẹ à." Tiếng nói của vợ ba Sơn như sợi lạt mỏng vô tình cứa vào tim bà. Bà run rẩy, mắt nhòa lệ. Bà nhìn ra ngoài sân. Vợ hai Trung, con dâu trưởng thương yêu của bà, tóc đã hoa râm, đang lui cui cắt những cành hoa hồng nở rộ để trưng bàn thờ. Đúng là mấy chục năm lấy chồng, ở với mẹ chồng nó chưa bao giờ đi chơi đâu riêng với chồng. Lúc nào nó cũng muốn có bà đi theo. Sự sung sướng, hạnh phúc đã khiến bà không nhớ con trai và con dâu của bà cũng cần có những hạnh phúc riêng tư, không có bà trong đó. Bà lặng lẽ thu xếp đồ đạc, nói với hai Trung để bà qua ở nhà ba Sơn một thời gian. Bà nhớ hai Trung đã trợn mắt la lối: "Hả? Mẹ nói gì? Làm sao mẹ ở bên chú ba được? Hai vợ chồng chú ấy đi làm tối ngày, mẹ ở với ai? Ai chăm sóc mẹ? Mẹ ở với tụi con mấy chục năm rồi, không ai so bị thắc mắc. Sao bây giờ mẹ lại muốn đi? Có chuyện gì tụi con làm mẹ buồn à?" Nước mắt mẹ chảy tràn. Bà nghẹn lời chỉ lắc đầu. Bây giờ nghe con dâu phân trần lý lẽ với chồng, bà cầm lòng không đậu. Bà kêu con trai: "Trung à, biểu vợ con vô cho mẹ nói chuyện với nó." Bà Trung vào phòng ôm mẹ chồng khóc ròng. Bà Thành vuốt tóc con dâu thì thầm trong tiếng nấc:
Mẹ thương con giết, khiến mẹ thành người ích kỷ. Con lấy chồng mà không được hưởng hạnh phúc riêng tư của lứa đôi. Người ta đi coi bóng hát, coi nhạc kịch, đi xa với nhau để tình nghĩa vợ chồng thêm khăng khít, thì con lại từ bỏ hết vì không nỡ bỏ mẹ ở nhà một mình. Mấy chục năm con ở với mẹ, con lo cho mẹ hơn cả cho chồng. Bây giờ mẹ mới nhớ ra thì hai con đã không còn cái tuổi thanh xuân đó nữa. Nhưng mẹ nghĩ hai vợ chồng con nên đi chơi xa một chuyến, đừng lo cho mẹ. Mẹ qua ở bên nhà thằng ba, rồi thằng út nữa. Các em cũng lo cho mẹ được, mà tụi nó cũng khỏi so bì. Nghe mẹ chồng giải bày, bà Trung vuốt ve đôi bàn tay già nua của mẹ chồng, chậm rãi nói: Trước khi Ly lấy chồng, tình cảm của con đơn giản lắm. Chỉ cần biết được sống bên mẹ, bên các em, như vậy là đủ, là bình an, là hạnh phúc. Khi lấy chồng rồi, con được sống trong tình thương bao la của mẹ, được có phước chăm sóc mẹ, được sống theo đạo làm người của Thánh Hiền, nên cuộc sống của con cũng bình an và tràn đầy hạnh phúc mẹ. Anh Trung cũng vậy. Từ ngày tụi con nên nghĩa vợ chồng, anh cũng làm con trai trưởng của mẹ, là anh hai của các em con. Anh chăm sóc gia đình con như gia đình của anh vậy. Hạnh phúc gia đình đôi bên gắn bó và tình thương của mẹ đã khiến đời sống vợ chồng tụi con thêm êm ả. Sự êm ả chính là hạnh phúc riêng tư vô giá. Vì vậy nếu phải dựa vào những yếu tố bên ngoài để kiếm tìm vun bồi hạnh phúc, con nghĩ chính mình sẽ lạc lõng, cô đơn và bất hạnh trong cái hạnh phúc đó. Con xin mẹ đừng nghĩ ngợi xa xôi, tổn hao sức khỏe. Con muốn được sống bên mẹ tới ngày mẹ 100 tuổi. Bà Thành nghẹn ngào gục đầu vào ngực con dâu. Con ơi, con tha lỗi cho mẹ. Bà cảm thấy những giọt nước mắt nóng hổi rơi trên trán bà, và có tiếng nói đứt đoạn người con dâu yêu quý. Dạ mẹ, con gái mẹ hết buồn rồi và cũng không nhớ gì hết đâu. Quý vị thân mến, quý vị vừa nghe xong tuyển tập 5 truyện ngắn hay cảm động về tình mẹ. Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị ở các video tiếp theo trên kênh Búa Vàng.